Tại con người nó có những cái nhu yếu và gọi là những nhu yếu đích thực. Có những cái nhu yếu không phải là nhu yếu đích thực. Cái đó gọi là cái ước muốn, cái ham muốn. Hai cái này nó rất khác nhau. Tất cả chúng ta ai cũng đều có những nhu yếu đích thực. Và chúng ta phải khám phá ra được đâu là những cái nhu yếu đích thực của chúng ta, và chúng ta thực hiện những cái nhu yếu đích thực đó, thì tự nhiên chúng ta có sức khỏe, có sự an vui về cơ thể cũng như về tinh thần. Nhưng mà trong cái đời sống hiện đại, ít người trong chúng ta thấy được những nhu yếu đích thực của chúng ta, mà chúng ta chỉ sống bởi cái sự ham muốn. Chúng ta ham muốn cái này, ham muốn cái khác, mà những cái đối tượng của ham muốn đó nó không phải là cái nhu yếu đích thực. Một kiến thức sư mới có thể nghĩ ra những cái chuyện để làm thỏa mãn những cái ham muốn, tức là những cái nhu yếu không có đích thực của chúng ta. Ví dụ như bây giờ người ta nghĩ tới cái chuyện là khi mà chủ nhà về thì chỉ cần nói với cái cửa rằng là ta đây, ta là chủ nhà này, đi mở ra, thì cái cửa nó mở ra. Còn nếu mà một người khác nói thì cái giọng nói đó nó không phải là giọng nói của ông chủ, và cửa không bao giờ mở. Mà khỏi cần lấy chìa khóa ra, khỏi cần lắp vô và khỏi cần mở, chỉ cần nói ta đây, mở cửa ra, thì cái cửa nó nhận ra cái giọng của mình và nó mở ra cho mình đi vô. Thì bây giờ đây kiến trúc mới nó đang đi về cái hướng đó. Thì chúng ta biết rằng giặt áo, bây giờ chúng ta cũng không giặt nữa, chúng ta nhờ máy nó giặt. Nấu cà phê chúng ta cũng không nấu nữa, chúng ta để cho máy nó nấu. Và chúng ta thiết kế để cho đúng cái giờ đó thì máy nấu cà phê nó bật ra, đúng để cái giờ chúng ta cần uống cà phê thì cà phê làm xong. Đó là cái nhu yếu của thời đại. Ngày xưa có những người ra bờ sông để giặt lụa, như là nàng Tây Thi. Thì một cô thiếu nữ ở bờ sông mà giặt áo thì rất đẹp, là các cô có thể giỡn với nhau, chơi với nhau, khoác nước nhau. Những cái đó bây giờ không có thấy nữa, và tại vì nhà nào cũng có máy giặt và máy sấy. Chúng ta đi tìm cái gọi là tiện nghi. Nhưng mà nhiều khi chúng ta đi quá là có những cậu bé ăn thịt bò mà chưa bao giờ thấy con bò. Có những cô bé ăn cá mà chưa bao giờ thấy cá. Đôi khi nghĩ rằng cá là một cái gì nó hình vuông, tại con cá bán ở siêu thị nó là hình vuông. Và cái sự kiện là sữa nó tới trước cửa nhà mình mỗi bữa sáng không còn là một cái gì làm cho cậu bé ngạc nhiên nữa. Nghĩ rằng ở trên đời này đó là chuyện dĩ nhiên, sữa
nó xuất hiện mỗi bữa sáng trước cửa nhà của mình. Trong khi đó thì những nhu yếu đích thực của chúng ta không có thể làm thỏa mãn, chúng ta không có để mà thỏa mãn. Và vì vậy cho nên trong cái nếp sống hàng ngày của chúng ta phải thường xuyên dùng chánh niệm để soi chiếu, để thấy được những cái nhu yếu nào là những cái nhu yếu đích thực của chúng ta, còn những cái nào là những cái hình ảnh, những cái đối tượng của ham muốn mà chúng ta quả thực không có cần tới. Kỹ nghệ quảng cáo của thời đại nó tạo ra cho chúng ta những ý niệm về những cái gì chúng ta cần, trong khi đó chúng ta thật sự không cần những cái đó. Và khi mà quảng cáo thì người ta phải nói dối, đôi khi họ biết rằng cái đó không phải là sự thật, nhưng mà họ vẫn nói, tại vì mục đích của họ là bán hàng. Có một Phật tử tham dự khóa tu, trước khi thọ giới thì lên tâm sự với thầy: con rất khó mà tiếp nhận giới thứ tư. Giới thứ tư tức là nói sự thật, tại vì nếu con nói sự thật thì con sẽ mất việc. Tại vì cái phần sự của con là đi bán hàng, và con phải nói những cái hay, cái đẹp về cái món hàng con bán, nhưng mà con không có được nói những cái hại khi mà người ta sử dụng cái món hàng của con bán. Nếu mà con nói sự thật ra thì ông chủ sẽ không cho con làm nữa. Khi có một nhà quảng cáo máy truyền hình và máy điện toán quảng cáo rằng chúng tôi đưa người ta lại với nhau, we bring people together, nghe rất là hấp dẫn. Nhờ có máy truyền hình, nhờ có máy điện toán mà người ta tới được với nhau. Điều đó mình chỉ cần nhiếp tâm mà quán chiếu một chút xíu thì mình thấy nó không có đúng. Cái máy truyền hình nó không có đưa người tới gần với nhau. It does not bring people together. Cứ nói hai cha con đi. Hai cha con, một người đi học về, một người đi làm về, ăn cơm xong mở máy truyền hình ra, thì hai cha con suốt ngày không có được gần nhau, không có được nói chuyện với nhau, không có được tâm sự với nhau. Rồi bây giờ cả hai chỉ còn chút bây giờ trước khi đi ngủ đó mà mở cái máy truyền hình ra, và hai cha con dán mắt vào máy truyền hình, thì tự hỏi cái máy truyền hình đó nó đem hai cha con tới gần với nhau hay là nó chia rẽ hai cha con với nhau. Thì nó quảng cáo rất là hay, nhưng mà sự thực thì nó ngược lại. Trong thời đại chúng ta, tin tức nó tới tấp, nó bay tới mỗi ngày. Mỗi giờ đồng hồ đều có một bản tin mới. Có khi nữa mỗi 15 phút nó có bản tin mới. Ở bên Pháp nó có cái đài gọi là France Info, chuyên môn nói tin. Và chúng ta có thể ngồi suốt ngày để nghe tin, nhưng mà nghe những cái tin đó đâu có đưa chúng ta tới gần với nhau đâu.
Và vì vậy cho nên những cái nhu yếu đó là những cái nhu yếu không đích thực, những cái nhu yếu giả dối. Chúng ta phải làm như trâu, làm việc như trâu như ngựa để có tiền mà thỏa mãn những cái nhu yếu không có chính đáng đó, những cái ước muốn đó, những cái để gì đó. Và xung quanh ta, nghĩa là trong y báo của chúng ta, người ta tạo ra cho chúng ta những cái ý niệm về hạnh phúc, những cái ý niệm về nhu yếu để chúng ta chạy theo những cái đó, và để chúng ta không thấy được những cái nhu yếu đích thực của chúng ta. Và vì vậy cho nên chúng ta là người tu, chúng ta phải đề cao sự tỉnh thức, đề cao chánh niệm để biết rằng cái hạnh phúc của mình là ở chỗ mình có thể thỏa mãn được những nhu yếu đích thực của mình, và mình đừng có chạy theo những cái người ta mô tả là hạnh phúc chân thật, kỳ thực là những nhu yếu giả tạo. Nó có tác dụng làm hư hoại cái thân và cái tâm của mình. Cái khung cảnh trong đó mình tu học, mình phải biết nhận định đâu là những cái nhu yếu đích thực cho cái sức khỏe hình hài và sức khỏe tâm linh của mình, và mình chỉ xây dựng, mình chỉ muốn thỏa mãn những nhu yếu đó thôi. Và cố nhiên ở tại một trung tâm tu học, chúng ta cũng có những cái tiện nghi. Ai mà không muốn có tiện nghi? Nhưng mà những tiện nghi nào đích thực là tiện nghi? Chúng ta ở đây chúng ta có thật sự cần khi đi vào cửa nói rằng tôi đây, tự nghiệm đây, mở cửa ra cho tôi vô. Chúng ta đâu cần. Chúng ta cũng cần có cái bàn chải đánh răng mà bằng điện. Chúng ta cũng cần có cái dao cắt cà rốt mà bằng điện. Tại là chúng ta phải tỉnh táo lắm mới được. Chúng ta không có nhìn theo người khác. Và chúng ta không nói rằng người khác có cái đó, mà tôi không có cái đó thì tôi không có hạnh phúc. Cái đau khổ của người phần lớn là ở chỗ nhìn người khác và mong ước những cái mà người khác có mà mình không có. Mà chưa chắc những cái người khác có đó đã làm cho người đó có hạnh phúc. Có thể những cái người khác đang có đang làm cho họ thất điên bát đảo. Cách đây mấy năm thì tại Lăng Hồng, sông Thường cũng như sông Hà, mỗi mùa đông thì chúng ta đi từ xã này sang từ xã khác mà guốc của chúng ta dính toàn là bùn không, đi đâu cũng có bùn hết. Thì tôi nhớ có một trường sinh ở bên Hoa Kỳ qua bên này tu học 3 tháng. Trước khi về lại Mỹ, anh ta đem theo một vắt để kỷ niệm Lăng Hồng. Anh ta gói một gói bùn ở Lăng Hồng, anh ta đem về. Tại vì bên đó làm gì có đường rất là sạch, rất là trắng nhựa. Bây giờ đây chúng ta có trải đá một số đường, nhưng mà may mắn hay chúng ta vẫn còn có những con đường đất. Là tại vì nếu chúng ta không có đi trên những con đường đất mà có bùn thì làm sao chúng ta thấy có cái hạnh phúc để đi trên những con đường trải đá. Cho nên tại Lăng Hồng chúng ta đừng có nên trải đá hết tất cả các con đường. Chúng ta phải để lại một số con đường bùn, cái đó nó đem cho chúng ta hạnh phúc. Cái đó rất là quan trọng. Tiện nghi nhưng mà không có đẩy cái tiện nghi tới cái mức quên lãng. Chúng ta đã từng vào những ngôi chùa mà từ ngoài đi vô trong đều đúc xi măng hết, không thấy một cái cọng cỏ nó mọc.
nó sạch quá cho đến nỗi là chúng ta cảm thấy không có thoải mái. Vì vậy cho nên chúng ta mong ước rằng ở Lăng Hồng sau này đừng có cái từ xuất cổng đi vào là đều lát gạch, lát đá hoặc là đúc xi măng hết. Chúng ta ao ước rằng là chúng ta có lò sưởi trong tất cả các phòng, lò sưởi trung ương central heating. Có thể là mai mốt và những cái lò củi của chúng ta sẽ bị liền đi hết, và chúng ta khỏi phải cơ củi, khỏi phải bỏ củi vào lò, khỏi phải nhang lửa, rồi chúng ta quên đi cái hạnh phúc là trong phòng được ấm. Tại vì nếu mình đi vào trong phòng mình mà thấy lạnh, mình đốt lửa ấm lên, mình có hạnh phúc. Còn mỗi khi đi vào phòng là ấm không thôi thì chúng ta đâu có thấy được cái ấm là một cái hạnh phúc. Ở tại Lăng Hồng, đôi khi chúng ta có cảm tưởng là có một vài cái không có đủ tiện nghi, nhưng mà dưới ánh sáng của sự quán chiếu, chúng ta nên đặt câu hỏi là chúng ta có nên duy trì những cái thiếu tiện nghi đó không, hay là chúng ta nên lấy nó đi hết để tất cả đều trở thành tiện nghi. Câu trả lời rất rõ ràng là chúng ta không nên. Bởi vì nếu chúng ta làm cho cái gì cũng thành tiện nghi hoàn toàn hết thì chúng ta sẽ mất hết hạnh phúc. Tuy nhiên là chúng ta có cái tập khí là hay so sánh và hay than phiền là người khác có những điều kiện này mà mình không có những điều kiện này, và vì vậy cho nên chúng ta bực bội, chúng ta ganh tị, chúng ta tức tối và chúng ta không có hạnh phúc. Chúng ta nên nhớ một điều là khi mà chúng ta đang ở trong cùng một cái môi trường, một cái y bảo, chúng ta phải quán chiếu để thấy rằng những cái nhu yếu đích thực của chúng ta có được thỏa mãn trong cái môi trường đó hay không. Chứ đừng có nghĩ tới là những cái ham muốn, những cái tiện nghi đó mà người khác có, ta có hay là không.